Dạo gần đây tôi đã gặp rất nhiều chuyện không hay. Tôi đã tự mình vượt qua, nhưng lại không dám than phiền với ai. Mọi dông bão cuộc đời đã qua đi, nhưng những điều tồi tệ nhất vẫn đang cứ tiến tới gần tôi. Tôi không biết cách nào để chống lại nó. Tất cả những thứ tôi có thể làm là chịu đựng mọi thứ một mình.